Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tính năng LLDP, trường hợp sử dụng và cách cấu hình tính năng LLDP trên các thiết bị mạng nhé. LLDP là viết tắt của Link Layer Discovery Protocol, được định nghĩa bởi IEEE 802.1ab, là một giao thức khám phá hàng xóm lớp 2, cho phép các thiết bị mạng quảng bá thông tin của nó cho các thiết bị kết nối trực tiếp thông qua cáp mạng hoặc VPN. Các thông tin này bao gồm thông tin về cổng kết nối, mô tả cổng, hostname, device capability, địa chỉ IP, MAC, vân vân, tùy vào loại thiết bị. Chúng ta có một số giao thức tương tự LLDP, ví dụ như giao thức CDP của Cisco, FDP của Foundry, EDP của Extreme, NDP của Nortel. Tuy nhiên, các giao thức trên là giao thức độc quyền của các hãng đó và chỉ được hỗ trợ trên thiết bị của hãng. Còn LLDP là giao thức chuẩn quốc tế được hỗ trợ trên tất cả các hãng thiết bị mạng hiện nay. Trong trường hợp hệ thống mạng của các bạn có các thiết bị của nhiều hãng khác nhau thì các bạn nên sử dụng LLDP để theo dõi thông tin về các thiết bị kết nối trực tiếp. LLDP sử dụng một loại đơn vị dữ liệu là LLDP Data Unit, viết tắt là LLDP-DU, có chứa các mô tả về type, length và value nên chúng ta thường gọi là TLV. Các thiết bị hỗ trợ giao thức LLDP sẽ sử dụng các TLV để gửi và nhận các thông tin về hàng xóm kết nối trực tiếp với nó. Có một số TLV cơ bản như là Port Description TLV, System Name TLV, System Description TLV, System Capability TLV, Management Address TLV là các TLV bắt buộc phải hỗ trợ trên thiết bị. Ngoài ra thì còn nhiều loại TLV khác tùy thuộc vào hãng của thiết bị. Các LLDP-DU này sẽ có địa chỉ MAC đích là một địa chỉ đa hướng đặc biệt. Nếu các thiết bị mạng nhận được gói này thì sẽ không forward sang các cổng khác. Do vậy, các giao thức này chỉ có thông tin về các thiết bị kết nối trực tiếp là như vậy. Tương tự như CDP thì một số thiết bị đầu cuối như là điện thoại IP có thể sử dụng LLDP để yêu cầu gán VLAN hoặc yêu cầu về nguồn PoE, vân vân. Để làm được điều này thì có một phần mở rộng của LLDP được phát triển bởi TIA là LLDP MED, viết tắt của Media Endpoint Discovery, sẽ hoạt động trên một số thiết bị đầu cuối để hiển thị các thông tin của các thiết bị này và các tính năng về PoE, VLAN, cung cấp thông tin vị trí người gọi, vân vân. Dựa trên khái niệm của LLDP thì LLDP thường được sử dụng trong các trường hợp xử lý sự cố. Ví dụ các bạn mới được bàn giao hệ thống nhưng không được bàn giao lại thông tin về mô hình kết nối, địa chỉ IP của các switch, hoặc các bạn đang remote cấu hình và cần xác thực xem thông tin đấu nối có đúng theo kế hoạch hay không thì LLDP là một tính năng rất hữu dụng. Các bạn có thể kiểm tra các thiết bị đã đấu nối đúng port hay chưa hoặc vẽ lại mô hình mạng. Nếu như chúng ta có tài khoản đăng nhập vào các thiết bị khác, các bạn có thể theo net, SSH vào các thiết bị hàng xóm rồi sử dụng LLDP để dò tìm tiếp. Về phần cấu hình LLDP thì cũng khá là đơn giản. Thông thường các bạn chỉ cần bật tắt LLDP là được. LLDP là giao thức chuẩn quốc tế được sử dụng trên tất cả các hãng. Tuy nhiên thì có một số hãng mặc định sẽ bật LLDP, còn một số hãng thì mặc định là tắt. Nên các bạn có thể kiểm tra guide của hãng hoặc các bạn sử dụng lệnh để bật lên. Nếu các bạn muốn bật trên toàn bộ suite thì chúng ta sẽ cấu hình ở mode config global. Chúng ta sẽ bật bằng lệnh LLDP run hoặc LLDP tùy vào loại thiết bị. Thông thường thì chỉ có một trong hai lệnh này thôi. Nếu muốn tắt thì các bạn thêm no ở đầu câu lệnh là được. Ngoài ra thì có các tùy chọn để các bạn thay đổi một số thông số, ví dụ như là hold time, timer, system name. Tuy nhiên thì các bạn nên để mặc định. Management address và management VLAN sẽ là các thông tin về IP và VLAN mà switch sẽ gửi cho thiết bị hàng xóm. Khi các bạn show LLDP trên các switch hàng xóm thì sẽ thấy thông tin này. Các bạn có thể thay đổi về VLAN mong muốn. Thông thường chúng ta sẽ cấu hình là VLAN quản trị. Tùy chọn TLV Select sẽ cho phép các bạn gửi những thông tin gì cho thiết bị hàng xóm. Các bạn cấu hình càng nhiều thì thông tin khi các bạn kiểm tra LLDP sẽ càng chi tiết. Trong mode interface thì các bạn sẽ bật bằng lệnh LLDP Receive và LLDP Transmit.
Nếu các bạn đã bật trong mode Global thì mặc định sẽ bật trên tất cả các cổng. Các bạn chỉ nên cấu hình trong mode Interface trong trường hợp muốn một số cổng chỉ gửi hoặc nhận hoặc tắt hẳn trên một cổng cụ thể thôi. Để tắt thì các bạn vẫn thêm no vào đầu câu lệnh là được. Ví dụ no LLDP transmit nếu các bạn muốn cổng này không gửi các gói LLDP DU ra cho thiết bị hàng xóm. Tùy chọn MED TLV Select cho phép chúng ta chỉ định các LLDP MED TLV sẽ enable trên cổng này. Mặc định thì nó sẽ được bật theo lệnh LLDP Run trong mode Global. Các thông tin mà các bạn có thể cấu hình được sẽ khác nhau giữa các thiết bị và các hãng. Các bạn cũng không cần lo lắng, chúng ta chỉ cần bật LLDP là đã đủ thông tin rồi. Các phần mở rộng thường ít được sử dụng, chỉ được yêu cầu trong một số hệ thống cụ thể. Giống như CDP thì với LLDP, các câu lệnh quan trọng nhất sẽ là các câu lệnh show. Đầu tiên là câu lệnh show LLDP neighbor. Câu lệnh này sẽ liệt kê tất cả các thiết bị kết nối trực tiếp với switch này và đã enable LLDP. Ví dụ ở đây mình có một switch MyPool IS230-28TF đang kết nối cổng G1/0/4 đến cổng G0/0/12 của switch MyPool này. Khi đó chúng ta có thể vẽ lại hoặc kiểm tra được mô hình đấu nối thực tế. Để xem chi tiết hơn thì các bạn sẽ sử dụng lệnh show LLDP neighbor cộng với cổng mà các bạn muốn kiểm tra và thuộc tính detail để xem chi tiết. Ví dụ mình muốn xem thêm thông tin về switch IS230-28TF đang kết nối đến cổng G1/0/4 thì mình sẽ show LLDP neighbor G1/0/4 detail. Ở đây chúng ta sẽ có thêm một số thông tin. Chassis ID là địa chỉ MAC trên cổng G0/0/12 của switch IS230. Thuộc tính port description là mô tả của cổng G0/0/12 hiện đang là not advertised do trên switch IS230 chưa cấu hình TLV này. Nếu cần xem mô tả cổng thì các bạn có thể enable thêm thuộc tính port description. Tương tự system capability và enable capability cũng chưa được cấu hình. Management address là địa chỉ IP được sử dụng để quảng bá LLDP DU trên IS230. Nếu các bạn có tài khoản thì có thể theo net hoặc SSH vào switch này để kiểm tra. Ngoài ra thì còn một số các thông tin về chế độ cổng, VLAN, vân vân. Thiết bị hỗ trợ càng nhiều loại TLV thì chúng ta sẽ càng có nhiều thông tin. Nhưng các thông tin quan trọng nhất như mã thiết bị, địa chỉ IP và các cổng đấu nối là các TLV bắt buộc thì các thiết bị đều có và thông thường các bạn cũng chỉ cần quan tâm đến các thông tin này. Ngoài ra còn một số lệnh show LLDP khác, ví dụ show LLDP interface thì các lệnh này để kiểm tra xem cổng đã bật LLDP hay không thôi. Các bạn chỉ cần quan tâm đến lệnh show LLDP neighbor và LLDP neighbor detail là được. Ok, như vậy là chúng ta đã cùng tìm hiểu về tính năng LLDP và ứng dụng của nó. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.